Xin chào tất cả các bạn nha. Ở đây mình chia sẻ cùng với các bạn qua chiếc máy gặt đập liên hợp hiệu Kubota DC 105X các bạn. Thì với những con máy gặt đập liên hợp nó giúp cho bà con nông dân trong việc chặt đứt lúa nông nghiệp rất là tiện lợi. Rút ngắn được cái thời gian thu hoạch để cho bà con chuẩn bị xử lý đất và xuống giống ở cái vụ lúa tiếp theo. Thì ở cái vụ hè thu thì bà con xuống giống sớm thì hạn chế được những cái cơn mưa bão do là thiên tai, để khi cây lúa trổ ra thì nó sẽ hạn chế được cái thiệt hại về cái năng suất do cái những cơn mưa bão gây ra. Các bạn thấy đây cái đồng lúa chín vàng ống rất là đẹp. Thì những con máy gặt đập liên hợp nó là giảm cái chi phí thu hoạch cho bà con nông dân rất là nhiều về cái khâu gặt hái và thu gom lúa về. Thì những cái con xe chở lúa mà chạy bánh xích như là máy cắt này các bạn, những con xe này nó chở lúa với cái trọng tải rất là nhiều. Nếu mà đất khô và chất lúa lên cao được thì chở trên trăm bao là bình thường các bạn.